Hello, Mimi xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi mini đựng AirPods, hoặc là chúng ta có thể là trang trí túi nè, làm móc khóa hết sức là dễ thương ha. Ở bên trong thì mình có để một cái AirPods nè, cái tai nghe nè các bạn. Nhỏ gọn xinh xắn lắm luôn á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu túi này thì mình sẽ sử dụng sợi dệt cặp đôi luôn ha các bạn nè, hai cái cọng sợi và mình sẽ móc cặp đôi. Tuy nhiên các bạn có thể là móc bằng len cũng được ha. Ở đây mình sử dụng loại sợi là 2 mm đó, và kim móc mình sẽ móc là kim 3.5 mm nha. Chuẩn bị cho mình thêm một cái khóa bi nè. Cái hạt ngọc này thì mình sử dụng loại 10 ly. Nếu mà các bạn không có hạt ngọc thì chúng ta sẽ may bằng cái nút nhỏ nha. Chuẩn bị cho mình thêm cái cắt len với lại kim khâu len là được rồi. Những cái nguyên liệu móc thì mình có cung cấp đầy đủ hết á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn á. Bây giờ mình sẽ khởi tạo một cái nút thắt nha. Các bạn sẽ móc lên 7 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta sẽ đâm kim vào trong móc xích thứ 6 á. Móc một mũi móc đơn. 4 chân móc tiếp theo các bạn móc mỗi chân là một mũi móc đơn luôn nha. 2, 3, 4. Chân móc cuối cùng á các bạn, chúng ta sẽ móc vào đó là 3 mũi móc đơn cùng một chân nha. 1, 2, 3. Sau đó các bạn sẽ móc phía đối diện này, chân móc đầu tiên ở đây nè, một mũi móc đơn. Chân tiếp theo 2, 3, 4. Và mình sẽ cắt đi cái đoạn sợi thừa này nha. Ở cái chân móc cuối á, chúng ta sẽ móc vào đó là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Móc lên bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi nha. Các bạn sẽ móc vào chân móc đầu tiên á, móc lên một mũi xích nè, móc vào chân đầu tiên là 2 mũi móc đơn cùng một chân. 4 chân tiếp theo mỗi chân là một mũi móc đơn nha. 3 chân ở chính giữa này chúng ta sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân. 1, 2, 3. Rồi, bên đây chúng ta lại móc là 4 mũi móc đơn. Hai chân móc cuối cùng các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi. Kết thúc hàng móc thứ hai ha. Bây giờ chúng ta có 20 chân móc. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Và bây giờ các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích ha. Ở hàng móc thứ 3 tới hàng móc thứ 7, mỗi chân các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn tới cuối hàng ha. Như vậy là ở hàng móc thứ 3 chúng ta sẽ có là 20 mũi móc đơn, hàng móc thứ 4 cũng 20 mũi luôn, lên tới hàng 5, hàng 6 và cuối hàng móc thứ 7 rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mỗi hàng chúng ta sẽ móc là 20 mũi móc đơn nha. Đây mình móc gần xong cái hàng móc thứ 3 rồi nè các bạn. Còn những cái chân móc cuối cùng thôi. Rồi bây giờ mình sẽ trượt mũi ha. Các bạn móc thêm hàng móc thứ 4, thứ 5, thứ 6, thứ 7 rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 7 luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 7 rồi đó các bạn, và mình để cái phần AirPods này vô này nó đã vừa in rồi, cho nên là mình sẽ không có cần phải móc thêm nữa ha. Bạn nào để chưa vừa thì các bạn sẽ móc thêm hàng nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần nắp túi. Cái này 20 mũi thì mình chia đôi ra là mình sẽ móc 10 mũi ở phần nắp ha nè. Chân móc đầu tiên một mũi móc đơn,
Trang thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, thứ 8, thứ 9 và thứ 10. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc bây giờ mình gọi cái này là hàng móc đầu tiên của phần nắp đi. Giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ hai ha. Chúng ta sẽ không móc lên một mũi móc xích ha, các bạn sẽ quay ngược lại luôn. Và chúng ta móc 10 mũi móc đơn. Ở cái phần nắp là các bạn sẽ không có dùng một mũi móc xích ở đầu hàng nha các bạn, để cho cái phần nắp của chúng ta nó được gọn vô luôn, nó không có bị rãnh á. Rồi, xong hàng móc thứ hai ha, quay ngược qua, chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba nha, cũng 10 mũi móc đơn luôn. Chúng ta sẽ móc cái phần nắp là tổng cộng là ở đâu đây, mình coi coi. Đây, 1 2 3 4 5 6 hàng nha. Từ cái chỗ này chứ, từ cái chỗ này 1 2 3 4 5 hàng các bạn. Ở đây chúng ta đã móc được 3 hàng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc thêm 2 hàng nữa ha. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 5 của cái phần nắp túi nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 5 của cái phần nắp túi rồi. Các bạn móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ cắt sợi luôn. Như vậy là chúng ta đã làm xong cái phần túi rồi đó các bạn. Chúng ta sẽ gỡ ra ha, xỏ qua cái kim khâu. Và bây giờ chúng ta sẽ đưa nó vô phía trong nè. Đó. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ cắt sợi luôn ha. Bây giờ tới cái phần mai, cái phần ngọc trai á các bạn. Nè, thì chúng ta sẽ ốm nó vô về đi. Rồi giờ chúng ta sẽ, cái này á, nếu mà làm cái số lẻ á, các bạn, thì nó mới ngay chính giữa được ha. Còn nếu mà làm cái số chẵn á, thì chúng ta sẽ chịu khó là chúng ta sẽ chịu một bên nó sẽ lòi ra khác so với cái bên còn lại nha. Đây nha, chúng ta sẽ đâm cái lỗ này. Rồi như vậy là chúng ta sẽ may cái phần ấy ngay chỗ cái điểm này luôn nha. Rồi xỏ cái phần ngọc trai này qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ khâu cho mình ha. Khâu vài lần là nó cũng chắc rồi đó các bạn. Rồi mình đã khâu xong rồi ha. Luồn ở phía trong cái mình sẽ cắt chỉ luôn. Nè, các bạn sẽ để cái lỗ bên đây cũng được, hoặc là cái lỗ ở phía bên kia cũng được. Làm cái lỗ, tại vì mình không có muốn chừa á các bạn, chừa ra một cái chân móc á, cái nó có bị ấy lắm. Có bị hở lỗ to, cái chúng ta sẽ không có mà gài được á. Còn như vậy nè, cái chúng ta sẽ gài được. Và bây giờ chúng ta sẽ để cái khoen bi vô ha.
Rồi bây giờ các bạn sẽ để cái khoen tròn này vô đây, và các bạn sẽ đóng này lại. Chúng ta có thể là treo túi hoặc là móc khóa đều đẹp ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.